Vào ngày 20 tháng 8 năm 2024 vừa qua, một vụ án kinh hoàng được báo cáo tại Sở Cảnh sát Kathmandu, Nepal, khiến các điều tra viên phải đặt ra câu hỏi ám ảnh. Liệu người đàn ông gây ra những hành vi tàn ác này có phải là con người không? Những thương tích khủng khiếp trên cơ thể nạn nhân, giống như bị nung đốt bằng ban ủi nóng, đã vượt quá giới hạn của sự tàn bạo mà con người có thể tưởng tượng. Nạn nhân, với cơ thể đầy những vết bỏng đau đớn, đã trình báo một câu chuyện khiến ai nghe cũng rùng mình. Phải chăng kẻ thủ ác đã có một danh sách các mục tiêu và thực hiện hành vi này một cách có chủ đích? Các nhà điều tra đang phải đối mặt với một vụ án phức tạp và đầy bí ẩn. Câu hỏi đặt ra là, động cơ của kẻ thủ ác là gì? Tại sao hắn lại chọn những nạn nhân này? Và điều gì đã khiến hắn trở nên tàn ác đến vậy? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án ngày hôm nay nhé. Ashish Thela, một doanh nhân 33 tuổi, sinh sống tại thủ đô Kathmandu, Nepal, là chủ sở hữu của một đế chế kinh doanh đồ sộ. Sự giàu có của anh ta được thể hiện rõ qua những căn biệt thự sang trọng trải khắp thành phố. Tuy nhiên, nguồn gốc thực sự của khối tài sản kếch xù này lại đến từ một bí mật gia đình. Cha của Ashish, một doanh nhân lão luyện, chính là người đã xây dựng nên đế chế kinh doanh này. Toàn bộ khối tài sản mà Ashish đang sở hữu thực chất là di sản thừa kế từ người cha. Mặc dù Ashish cũng có những đóng góp nhất định trong việc phát triển và mở rộng các doanh nghiệp gia đình, nhưng rõ ràng, sự giàu có của anh ta chủ yếu đến từ những nỗ lực và thành công của thế hệ trước. Từ thuở nhỏ, Ashish đã được bao bọc bởi sự giàu sang và mọi thứ anh ta muốn đều nằm trong tầm tay. Cuộc sống êm đềm và thiếu những thử thách đã khiến anh ta dần trở nên thiếu ý thức trách nhiệm và không mấy khi phải đối diện với những hậu quả từ hành động của mình. Trong khi những người sinh ra trong gia đình trung lưu thường phải gánh vác nhiều trách nhiệm từ nhỏ, Ashish lại lớn lên trong một môi trường hoàn toàn khác. Anh ta chưa bao giờ phải trải qua những khó khăn và lo toan thường ngày. Điều này vô tình khiến anh ta thiếu đi động lực để phấn đấu và ý thức về giá trị đồng tiền. Đắm chìm trong cuộc sống xa hoa, Ashish dần trở nên xa cách với những người xung quanh. Anh ta không thể thấu hiểu những khó khăn và nỗi lo của người khác bởi chưa bao giờ phải đối mặt với chúng. Vốn dĩ cuộc sống của anh ta chỉ xoay quanh các bữa tiệc. Ashish không có nhiều hứng thú với việc học và ngay khi bước sang tuổi thứ 12, anh ta đã nghỉ học. Ashish luôn khao khát sự nổi tiếng. Để đạt được điều đó, anh chàng đã tận dụng mạng xã hội, đặc biệt là YouTube. Nội dung các video của Ashish chủ yếu xoay quanh những trò chơi kham hài hước và những bộ phim ngắn thú vị. Điều đáng chú ý là Ashish rất tự tin và thoải mái khi giao tiếp. Anh ta không ngần ngại tiếp cận bất kể đó là ai. Chính sự hướng ngoại này đã giúp anh ta tạo ra những nội dung video sống động và thu hút. Tuy nhiên, việc tạo ra những video chơi khăm cũng đặt ra một số câu hỏi. Liệu có những lúc Ashish đã đi quá xa và gây phiền hà cho người khác hay không? Mặc dù những cách trêu đùa của anh ta khá vô hại và chưa gây ra rắc rối nghiêm trọng nào, nhưng việc lựa chọn thời điểm và đối tượng cho những trò đùa là điều cần cân nhắc. Có lẽ anh ta nên suy nghĩ kỹ hơn trước khi thực hiện những video này để tránh những hiểu lầm không đáng có. Cuộc đời Ashish đã rẽ sang một hướng hoàn toàn khác kể từ khi cha anh ta qua đời vào năm 2020. Sự ra đi của người cha đã để lại một khoảng trống vô hình trong lòng Ashish và là bước ngoặt lớn trong cuộc đời anh ta. Từ nhỏ, Ashish luôn được bao bọc và che chở. Nhưng giờ đây, anh ta phải tự mình đối mặt với những trách nhiệm và thử thách của cuộc sống. Sau khi cha mất, Ashish có quyền tự do làm bất cứ điều gì mình muốn, không cần quy tắc, giới hạn nào. Tuy nhiên, cùng với đó là một cảm giác cô đơn và lạc lõng. Anh ta bắt đầu tìm kiếm những mục tiêu mới, ý nghĩa mới cho cuộc sống. Với khối tài sản kếch xù thừa hưởng từ cha, anh ta dần dần phát triển một tính cách khác, trở thành một người hoàn toàn khác và bước chân vào một con đường mới. Đó chính là làm Sugar Daddy.
Thuật ngữ Sugar Daddy thường gắn liền với hình ảnh những người đàn ông trung niên, giàu có, sẵn sàng chi tiêu để có được sự đồng hành của những cô gái trẻ. Tuy nhiên, trường hợp của Ashish lại có phần đặc biệt. Dù chưa ở độ tuổi trung niên, Ashish đã cố tình xây dựng một hình tượng Sugar Daddy bằng cách đeo mặt nạ của một người đàn ông lớn tuổi, sẵn sàng bao nuôi những cô gái trẻ. Chiếc mặt nạ này không chỉ là một hình ảnh bên ngoài mà còn như một vỏ bọc, che giấu đi con người thật của anh ta. Khi đeo chiếc mặt nạ đó, Ashish trở thành một người hoàn toàn khác, một người mà ngay cả bản thân anh ta cũng không thực sự hiểu rõ. Ẩn mình sau chiếc mặt nạ, Ashish dễ dàng thu hút sự chú ý của công chúng, đặc biệt là giới trẻ, nhờ vẻ ngoài bí ẩn và cuộc sống xa hoa. Những video khoe mẽ cuộc sống xa hoa trên TikTok và Instagram càng khiến hình ảnh của Ashish trở nên nổi bật. Điều thú vị là dù chiếc mặt nạ có vẻ đáng sợ, nhưng dường như đã trở thành một phần không thể thiếu trong phong cách của anh ta. Nhiều người bình luận và chia sẻ các video này, tạo nên một hiệu ứng lan tỏa đáng kể. Cuộc sống xa hoa, đầy những thú vui phù phiếm, đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của Ashish. Ashish thường xuyên lui tới câu lạc bộ Thượng viện, một trong những địa điểm sang trọng bậc nhất Kathmandu. Câu lạc bộ này thu hút nhiều nhân vật nổi tiếng, từ giới kinh doanh đến nghệ sĩ. Với vẻ ngoài hào phóng và thân thiện, Ashish nhanh chóng trở thành một gương mặt quen thuộc tại đây và khiến nhiều người cảm thấy thoải mái khi tiếp xúc. Mọi người đều biết đến anh ta như một đại gia giàu có, hoa đồng và luôn sẵn lòng chi tiêu. Những món quà nhỏ, những lời khen ngợi chân thành và thái độ hòa đồng đã giúp Ashish nhanh chóng tạo dựng được mối quan hệ tốt đẹp với mọi người. Ngay từ lần gặp đầu tiên, Ashish đã khéo léo giăng một cái bẫy tinh vi, cuốn hút tất cả những ai tiếp xúc. Nhiều người bị thu hút bởi vẻ ngoài hào phóng và những lời khuyên hữu ích của anh ta. Thế nhưng, ít ai biết rằng, đằng sau lớp vỏ bọc hào nhoáng ấy là một trò chơi tâm lý đầy tính toán. Dù đã lập gia đình và có 2 con, Ashish vẫn thường xuyên lui tới các câu lạc bộ và cặp kè với nhiều cô gái khác. Tuy nhiên, đó chỉ là bề nổi của tảng băng chìm. Mục đích thực sự của Ashish không phải là để kết bạn, mà là để tiếp cận con mồi. Sau khi sa bẫy, những người này sẽ phải chịu đựng cuộc tra tấn dã man. Câu lạc bộ Scenic là nơi Ashish thường lui tới và tìm kiếm những con mồi tiếp theo. Dù là nam hay nữ, cũng không ai thoát khỏi tầm ngắm của anh ta. Vẻ ngoài hào hoa, lời nói ngọt ngào và sự khéo léo trong giao tiếp đã giúp Ashish dễ dàng chiếm được lòng tin của mọi người. Anh ta thường sử dụng tiền bạc để mua chuộc và thao túng nạn nhân. Không một ai biết rằng, những công cụ tra tấn như roi điện và những vật dụng sắc nhọn như đinh, máy khoan đã được chuẩn bị sẵn sàng để anh ta thực hiện hành vi bệnh hoạn của mình. Khi thông tin về những hành động tàn bạo của Ashish bị phơi bày, nhiều người cảm thấy khó tin và cho rằng đó chỉ là tin đồn. Tuy nhiên, bằng chứng ngày càng rõ ràng đã chứng minh sự thật khủng khiếp về kẻ có tâm lý bệnh hoạn này. Ashish luôn được một nhóm đàn em trung thành bảo vệ. Chúng không chỉ giúp anh ta thực hiện những hành vi phạm pháp, mà còn đe dọa, khủng bố những ai dám tố cáo ông chủ. Anh ta thường xuyên dọa sẽ trả thù cả gia đình của nạn nhân nếu họ tiết lộ sự thật. Chính vì thế, Ashish đã hoành hành ngang ngược trong một thời gian dài mà không hề sợ hãi pháp luật. Danh sách nạn nhân của anh ta không chỉ giới hạn trong câu lạc bộ Scenic mà còn rất nhiều người khác từ bên ngoài. Tất cả họ đều trở thành mục tiêu của những hành vi tàn bạo và bệnh hoạn của anh ta. Tuy nhiên, số phận của Ashish sắp bước sang một trang mới khi gặp Kun Bahadur, một chàng trai 21 tuổi đến từ Kathmandu, sẽ là người chấm dứt chuỗi ngày lộng hành của hắn. Kun đã được một người bạn giới thiệu với Ashish tại câu lạc bộ Thượng viện. Ban đầu, Ashish tỏ ra vô cùng thân thiện và hào phóng, khiến Kun và bạn bè của anh ấy cảm thấy tin tưởng. Dần dần, Kun hòa nhập vào nhóm bạn thân thiết của Ashish và dành cho hắn một sự tin tưởng tuyệt đối. Thế nhưng, Ashish sớm bộc lộ bản chất thật của mình. Dưới vỏ bọc của một người bạn tốt, hắn đã lên kế hoạch hãm hại Kun. Sự tin tưởng mà Kun dành cho Ashish
sẽ sớm bị phá vỡ một cách đau đớn. Đúng vào tối ngày 23 tháng 8, một cuộc gọi bất ngờ đến từ người bạn đã giới thiệu Kun với Ashish. Bạn của Kun báo rằng sẽ trả lại số tiền đã vay và hẹn gặp anh ấy tại một cửa hàng gần đó. Khi đến nơi, bạn của Kun cho biết anh đã vay được tiền từ một người chú để trả lại Kun. Anh ta đề nghị Kun cùng đến nhà người chú của mình để nhận tiền. Tuy nhiên, hôm ấy Kun cảm thấy có điều gì đó không ổn. Một linh cảm mách bảo anh không nên đi theo lời mời của bạn. Sau một hồi đắn đo, vì tin tưởng người bạn lâu năm này, Kun đã quyết định đi cùng. Khi đến nơi, Kun và bạn mình ngạc nhiên khi thấy có rất nhiều người lạ mặt đang đợi sẵn. Trước khi kịp phản ứng, Kun bị vây kín và mọi chuyện đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Những kẻ lạ mặt nhanh chóng khống chế và đẩy anh ấy vào một chiếc xe đang chờ sẵn. Tại một căn hộ tối tăm, Kun bị nhốt trong một căn phòng lạnh lẽo. Và rồi, người đàn ông mà anh từng tin tưởng tuyệt đối, Ashish, xuất hiện trước mặt. Ánh mắt lạnh lùng của Ashish khiến Kun rùng mình. Tất cả những cử chỉ thân thiện trước đây đều là một màn kịch. Trước khi Kun kịp phản ứng, những tên đàn em của Ashish đã xông vào, lột sạch quần áo của anh. Ashish cầm một chiếc roi điện nóng rực. Ánh mắt hắn ta đảo qua đảo lại trên cơ thể trần trụi của Kun. Rồi hắn ta lấy ra một chiếc máy khoan và cất lên một giọng nói lạnh lùng. Anh thích sắt hơn hay là điện? Đặc biệt khi nhìn vào ánh mắt và nghe giọng nói của Ashish, Kun nhận ra người đàn ông này không hề nói đùa. Mỗi câu nói, cử chỉ của Ashish đều toát lên vẻ tàn ác. Kun hiểu rằng mình đã rơi vào một cái bẫy tử thần. Trước lời đe dọa của Ashish, Kun buộc phải lựa chọn giữa sự hành hạ vì điện giật hoặc những cú đánh bằng gậy sắt. Với hy vọng có thể giảm nhẹ nỗi đau, Kun đã chọn gậy sắt. Thế nhưng, sự tàn bạo của Ashish còn vượt quá sức tưởng tượng của Kun. Hắn ta liên tục dùng thanh sắt tác động Kun một cách dã man. Chưa dừng lại ở đó, hắn ta còn thực hiện những hành vi tra tấn hung bạo khác. Trong khi sự đau đớn vẫn đang lan tỏa khắp cơ thể Kun, một cơn ác mộng khủng khiếp khác ập đến khi Ashish thoa lên người anh một thuốc xoa bóp cay nồng, khiến vết thương càng thêm sưng tấy. Tiếng cười giễu cợt và thỏa mãn của Ashish cùng đám đàn em vang vọng khắp căn phòng, càng làm cho Kun cảm thấy tuyệt vọng. Dù van xin, khẩn cầu, anh ấy vẫn không thể thoát khỏi bàn tay tàn ác của hắn. Sau đó, Ashish đưa cho Kun một loại thuốc lạ và bảo với anh thuốc này sẽ giúp giảm đau. Nhưng Kun biết rõ ý đồ đen tối của hắn. Mỗi viên thuốc như một chiếc xiềng xích trói buộc Kun vào sự đau khổ. Khi từ chối uống thuốc, anh ấy lại phải hứng chịu hành vi tương tác tàn nhẫn hơn. Ánh mắt hả hê, tiếng cười man rợ của Ashish và đám đàn em trở thành âm thanh kinh hoàng ám ảnh Kun. Thậm chí, cả người bạn mà Kun từng tin tưởng cũng đứng đó, chứng kiến mọi chuyện với vẻ mặt vui thích, biến thành một kẻ đồng lõa của tội ác. Dù đau đớn tột cùng, Kun cũng không còn cách nào khác ngoài việc chấp nhận số phận nghiệt ngã của mình. Tiếng kêu gào tuyệt vọng của anh lạc lõng giữa bốn bức tường lạnh lẽo. Không ai nghe thấy, không ai đến cứu. Đám người bệnh hoạn ấy, bao gồm cả Ashish, đã biến căn phòng thành địa ngục. Chúng cười sảng khoái khi chứng kiến sự đau khổ của Kun. Thậm chí còn quay phim, chụp ảnh lại những khoảnh khắc tàn bạo ấy để thỏa mãn thú vui mất nhân tính của mình. Sáng hôm sau, trước khi rời đi, Ashish nhìn thẳng vào mắt Kun, giọng điệu lạnh lùng như một ác quỷ. Nếu dám hé răng một lời, cả gia đình mày sẽ phải trả giá đắt. Hắn rút điện thoại ra, bật một đoạn video kinh hoàng cho Kun xem. Một cậu bé bị lấy mất một bên mắt. Bàn tay của một cô gái bị nghiền nát trong máy xay. Ánh mắt điên loạn của Ashish khi thực hiện những hành vi tàn bạo ấy khiến Kun rùng mình kinh hãi. Từ đó, Kun sống trong nỗi ám ảnh tột cùng, không dám hé nửa lời với bất kỳ ai. Ashish đã biến thành một con quỷ đội lốt người, gieo rắc nỗi kinh hoàng vào cuộc đời của các nạn nhân. Sau đó, Ashish rời đi, còn Kun không thể thoát khỏi nỗi ám ảnh. Anh vẫn ngồi yên trên chiếc ghế đó trong vài ngày. Cuối cùng, anh cũng có được sự tự do
và thoát khỏi Axis. Tuy nhiên, vì quá sợ hãi, Khun không dám về nhà, dù cho anh rất nhớ gia đình của mình, nhưng vẫn ở lại đó cho đến khi vết thương lành hẳn và mờ đi, để mọi người không nhìn thấy thì anh mới dám trở về. Từ sự việc này, Khun Bahadur sau đó mới biết được rằng mình không phải là nạn nhân duy nhất của Axis. Ít nhất 4 hoặc 5 người khác, trong đó có Lal Bahadur, một thanh niên 19 tuổi, cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự. Lal Bahadur bị bắt cóc vào khoảng thời gian từ ngày 20 đến 24 tháng 3, bị ép đứng từ 6 giờ sáng đến 11 giờ trưa. Tệ hơn, Axis đã nhốt cậu ấy trong một căn phòng trên tầng 3. Với tình huống đó, Lal Bahadur gần như không có lối thoát nào khác ngoài việc nhảy ra khỏi tòa nhà. Một lựa chọn đồng nghĩa với việc gần như phải từ bỏ cuộc sống. Mới chỉ 19 tuổi, Lal Bahadur còn quá trẻ để đối mặt với cửa tử. Cậu ấy tuyệt vọng bám víu vào cuộc sống, nhưng Axis đã dồn cậu vào chân tường, buộc phải lựa chọn giữa sự sống và địa ngục. Những hình phạt mà Axis giáng xuống Lal Bahadur thật tàn khốc. Cố cắt tay bằng máy cắt ống, cố cắt bộ phận nam giới bằng kìm và tra tấn cậu bằng những cách thức bệnh hoạn khác, như dùng que nóng châm vào chân hay ép khuôn lên cơ thể để hành hạ. Axis còn đe dọa sẽ thực hiện những hành vi ghê tởm hơn nữa, biến Lal Bahadur thành một công cụ để thỏa mãn thú vui bệnh hoạn của mình. Ngay giữa cơn thịnh nộ, Axis bất ngờ nhận được một cuộc gọi. Ánh mắt hắn ta đảo qua Lal Bahadur, rồi lập tức rời đi như thể có một mệnh lệnh cấp bách. Liệu ai đã gọi cho hắn? Và cuộc gọi đó chứa đựng những thông tin gì? Có lẽ Lal Bahadur biết điều gì đó, nhưng nỗi sợ hãi đã khiến cậu ấy im lặng. Trước khi rời đi, Axis không quên để lại một lời đe dọa. Một đoạn video ghi lại toàn bộ quá trình tra tấn, một bằng chứng không thể chối cãi về tội ác của hắn. Hắn cảnh báo Lal Bahadur rằng nếu dám hé lộ bất cứ điều gì, sẽ còn nhiều điều kinh khủng hơn nữa xảy ra. Điều này khiến cậu và gia đình đều chọn cách chôn vùi quá khứ đau thương. Về đến nhà, Lal Bahadur như một xác sống, mang trong mình những vết thương chằng chịt. Anh ấy đã kể hết mọi chuyện cho người mẹ đau khổ. Biết con trai mình đã trải qua những đau đớn tột cùng, người mẹ không chút do dự đã đưa anh rời khỏi Kathmandu, xa khỏi cái bóng đen của Axis. Từ đó, Kathmandu chỉ còn là nơi bà đến thăm bệnh viện, một nơi gợi nhớ về những ký ức đau thương. Ác quỷ Axis đã gieo rắc nỗi sợ hãi vào tâm hồn các nạn nhân, tạo ra một vòng luẩn quẩn không lối thoát. Khi Khun dần dần khám phá ra danh tính của những nạn nhân khác, anh bàng hoàng nhận ra rằng chính người bạn mà mình từng tin tưởng lại là kẻ đầu sỏ gây ra những sự việc này. Sự thật phơi bày đã khiến Khun vô cùng đau khổ và phẫn nộ. Nhưng may mắn thay, khi chia sẻ câu chuyện của mình với gia đình và bạn bè, anh đã nhận được sự đồng cảm và ủng hộ tuyệt đối. Nhờ có động lực từ những người thân yêu, Khun đã quyết định không im lặng nữa. Anh đã dũng cảm đứng lên, tố cáo hành vi tàn ác của Sugar Daddy Axis trong một buổi livestream vào ngày 2 tháng 9 năm 2024 để đưa sự việc ra ánh sáng. Ngay sau đó, vào ngày 3 tháng 9, Khun Bahadur như được tiếp thêm động lực. Không một chút chần chừ, đã chính thức đệ đơn kiện Axis và đồng bọn lên cơ quan cảnh sát Kathmandu. Nhận thấy tính nghiêm trọng của vụ việc, cảnh sát đã nhanh chóng vào cuộc điều tra. Qua các đoạn phim giám sát, họ đã xác định được danh tính của Axis và đồng bọn. Ngay trong ngày hôm đó, một cuộc đột kích đã được tiến hành và cả 4 kẻ thủ ác đã bị bắt giữ. Tại hiện trường, cảnh sát thu được nhiều tang vật liên quan đến vụ án, bao gồm 27 cây gậy, ván gỗ, roi điện và các vật dụng khác được sử dụng để tra tấn các nạn nhân. Ban đầu, ngay cả cảnh sát cũng khó có thể hình dung ra mức độ tàn bạo của vụ án. Nhưng khi khám xét nhà của Axis, những bằng chứng thu thập được đã khiến họ phải rùng mình. Tất cả những nghi ngờ đều tan biến, nhường chỗ cho sự phẫn nộ trước hành vi độc ác của nhóm tội phạm này. Vào ngày 4 tháng 9, Axis cùng 3 đồng phạm đã bị khởi tố. Tòa án đã ra lệnh tạm giam cả 4 nghi phạm
để phục vụ công tác điều tra. Ban đầu, Aziz và một cộng sự thân cận của anh ta bị buộc tội bắt cóc và hành hung, trong khi 2 người còn lại bị cáo buộc đồng lõa. Tuy nhiên, các điều tra viên tin rằng còn nhiều nạn nhân khác chưa dám lên tiếng. Nhờ sự dũng cảm của Gul Bahadur, ngày càng có nhiều người đứng ra tố cáo hành vi phạm tội của nhóm người này, mở ra hy vọng về một phiên tòa công bằng và toàn diện. Các nạn nhân dũng cảm chia sẻ câu chuyện đau lòng của mình trước công chúng và yêu cầu pháp luật đưa ra sự trừng phạt nghiêm khắc đối với Aziz. Dù kẻ thủ ác đã bị bắt giữ, nhưng vẫn còn nhiều bí ẩn chưa được làm sáng tỏ. Một trong những câu hỏi lớn nhất là liệu gia đình, đặc biệt là vợ của Aziz, có biết về hành vi tàn ác của anh ta hay không. Việc Sugar Daddy Aziz thường xuyên đăng tải hình ảnh hào nhoáng trên mạng xã hội càng khiến nhiều người nghi ngờ về cuộc sống thực của anh ta. Trên thực tế, Aziz đã lựa chọn một chiếc xe tải cũ ở Bhutanington làm nơi thực hiện hành vi phạm tội cho các hoạt động bất hợp pháp của mình. Vậy động cơ thực sự đằng sau những hành vi tàn bạo của Aziz là gì? Có phải do thù hận cá nhân, rối loạn tâm lý, hay ảnh hưởng từ môi trường mà anh ta sinh ra và lớn lên? Hay đơn giản chỉ là vì thú vui cá nhân? Đây vẫn là những câu hỏi chưa có lời giải đáp chính xác. Cảnh sát đang tiến hành điều tra sâu hơn để làm rõ mọi góc khuất của vụ án. Aziz đã đưa ra lời khai rằng mình từng bị 2 người đàn ông lợi dụng và từ đó nảy sinh lòng thù hận, dẫn đến việc thực hiện những hành vi mất nhân tính đến vậy. Tuy nhiên, tính xác thực của lời khai này vẫn còn nhiều nghi vấn. Các nhà tâm lý học nhận định rằng Aziz có thể đang mắc một chứng rối loạn tâm thần phức tạp, biểu hiện qua những hành vi hung bạo và tự ái. Người có tính cách dễ tự ái và nóng giận thường tìm thấy niềm vui trong nỗi đau khổ của người khác và có rất ít khả năng đồng cảm. Một số nghiên cứu chỉ ra rằng những kẻ có xu hướng đa nhân cách đôi khi có những mối quan hệ phức tạp, không có nghĩa đó là một quy luật chung. Việc áp dụng kết luận này vào trường hợp của Aziz là quá vội vàng và thiếu căn cứ. Động cơ của Aziz có thể phức tạp hơn nhiều. Một số người tin rằng anh ta thực hiện các hành vi này vì tiền, dựa trên việc anh ta thường xem lại các hình ảnh và video của nạn nhân. Tuy nhiên, đây chỉ là một giả thuyết và cần có thêm bằng chứng để khẳng định. Có thể còn nhiều yếu tố khác như tâm lý bất ổn, nhu cầu kiểm soát hoặc thậm chí là ảnh hưởng từ môi trường sống đã góp phần vào hành vi của anh ta. Mặc dù cha của Aziz là một người giàu có, nhưng chính Aziz lại thừa nhận với cảnh sát rằng tình hình tài chính của anh ta không ổn định. Anh ta thường xuyên vay tiền để mua đất và tiêu xài hoang phí. Điều này cho thấy động cơ kiếm tiền có thể là một trong những lý do khiến Aziz thực hiện những hành vi phạm pháp. Tuy nhiên, cũng có một giả thuyết khác nghe có vẻ hoang đường. Đó là khả năng Aziz đã tự dàn dựng những video này. Với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ, việc tạo ra những video giả mạo ngày càng trở nên dễ dàng. Một số nguồn tin cho rằng những video này được bán trên các trang web đen và mang lại cho Aziz một khoản lợi nhuận lớn. Nhưng tất cả chỉ là giả thuyết. Vẫn cần có bằng chứng cụ thể hơn để xác minh tính khả thi của nó. Thêm một điểm đáng chú ý nữa trong quá trình thẩm vấn là sự thay đổi cảm xúc đột ngột của Aziz. Anh ta có thể chuyển từ trạng thái bình tĩnh sang mất tập trung hoặc lạc đề một cách bất ngờ. Ví dụ, khi được hỏi về lý do đeo mặt nạ, Aziz đã giải thích rằng chiếc mặt nạ giúp anh ta hóa thân vào vai một Sugar Daddy và tạo cảm giác an toàn khi anh ta có thể thâu tóm quyền lực. Những thay đổi tâm lý bất thường này cho thấy Aziz có thể đang gặp phải những vấn đề tâm lý và cần được các chuyên gia đánh giá kỹ lưỡng hơn. Aziz đã cố gắng bào chữa cho mình bằng cách nhấn mạnh lối sống lành mạnh và lòng tốt của bản thân. Anh ta cho biết mình là người ăn chay và thích giúp đỡ người khác. Tuy nhiên, những hành vi tàn ác mà anh ta đã gây ra hoàn toàn trái ngược với hình ảnh mà anh ta đang cố xây dựng. Mặc dù đã bị bắt giữ, nhiều người lo ngại rằng Aziz có thể sẽ được bảo lãnh hoặc thậm chí thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật nhờ vào quyền lực và tiền bạc. Điều này khiến nhiều người cảm thấy bất công và phẫn nộ.
Họ mong muốn Aziz phải chịu một hình phạt nghiêm khắc tương xứng với tội ác mà anh ta đã gây ra. Hiện tại vẫn chưa có bản án chính thức nào được đưa ra cho Aziz Della. Cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra sâu hơn để làm rõ mọi góc khuất của vụ án trước khi đưa ra kết luận cuối cùng. Bạn có suy nghĩ gì về tên Sugar Daddy biến thái này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.